Bản tin COVID-19, 12.683 ca khỏi bệnh, Bình Dương giảm gần 1.500 ca mắc mới. Bộ Y tế cho biết, ngày 14 tháng 9 cả nước ghi nhận 10.508 ca mắc mới COVID-19, giảm 672 ca so với ngày hôm qua. Đặc biệt tại Bình Dương giảm tới 1.473 ca mắc mới, trong khi thành phố Hồ Chí Minh tăng 866 trường hợp. Tính từ 17 giờ ngày 13 tháng 9 đến 17 giờ ngày 14 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.508 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 10.496 ca ghi nhận trong nước, với 6.740 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 6.312, Bình Dương 2.178, Đồng Nai 777, Long An 379, Kiên Giang 157, An Giang 111, Tiền Giang 102, Tây Ninh 75, Bình Phước 54, Khánh Hòa 44, Cần Thơ 40, Bạc Liêu 34, Bình Định 34, Đồng Tháp 32, Đắk Nông 26, Hà Nội 21, Quảng Nam 14, Bà Rịa, Vũng Tàu 14, Bến Tre 13, Thừa Thiên Huế 11, Đà Nẵng 11, Đắk Lắk 10, Quảng Ngãi 9, Cà Mau 8, Thanh Hóa 6, Trà Vinh 5, Ninh Thuận 5, Bình Thuận 5, Vĩnh Long 3, Phú Yên 2, Nghệ An 2, Lâm Đồng 1, Hưng Yên 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 672 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 866 ca, Bình Dương giảm 1.473 ca, Đồng Nai tăng 9 ca, Long An tăng 52 ca, Kiên Giang tăng 80 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 11.918 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 635.055 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 6.455 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 630.661 ca, trong đó có 395.687 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 13 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Lào Cai. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Phú Thọ, Kon Tum, Quảng Ninh, Ninh Bình. 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 309.787, Bình Dương 162.847, Đồng Nai 36.361, Long An 28.865, Tiền Giang 12.468. Về tình hình điều trị, trong ngày có 12.683 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 398.461 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.933 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.693, thở oxy dòng cao HFNC 1.164, thở máy không xâm lấn 132, thở máy xâm lấn 910, ECMO 34. Về số ca tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố ghi nhận 276 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 199, Bình Dương 41, Đồng Nai 12, Tiền Giang 7, Long An 4, Kiên Giang 4, Đồng Tháp 4, Bình Thuận 2, Cần Thơ 1, Quảng Bình 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 273 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 15.936 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 9 có 1.021.602 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 30.348.920 liều, trong đó tiêm một mũi là 24.727.517 liều, tiêm mũi 2 là 5.621.403 liều.